Mến chào cô bác anh chị, các bạn và các em. Thêm một món ngon thích hợp để mình nấu vào cuối tuần cho gia đình khi nhà có khách, trong các đám tiệc. Món ăn thích hợp cho các dịp cuối năm, vào ngày lễ hay là Tết. Món này mình cũng có thể ăn với dạng bún hoặc lẩu. Không có gì vui hay hạnh phúc bằng khi được cùng các thành viên trong gia đình mình, cùng với người thân, bạn bè, quây quần bên nhau bên nồi lẩu nóng bốc khói. Món này rất hợp với nhiều người, ngay cả người ăn kiêng, vì món ăn có rất nhiều rau. Với vị chua thanh ngọt đậm đà từ nước lẩu. Măng chua thì giòn, hài hòa cả màu sắc với lại hương vị. Công thức nấu này rất tuyệt vời luôn. Nào bây giờ mình sẽ cùng bắt đầu nấu lẩu với Bành Khuyên nè. Mình cần có một con gà 1,5 kg hoặc là xương heo hay là sườn heo. Gà ta là ngon nhất. Bành Khuyên mua gà súp để mình nấu cho nó ra nước ngọt. Đồng thời là chút xíu nữa mình ăn được cái thịt nó không có bị bở. Bây giờ mình sẽ đi rửa cho thật sạch với lại muối, chanh. Bành Khuyên cắt bỏ cái phao câu. Cắt bỏ luôn cái chóp cánh này. Do là thịt gà súp khi nấu nó teo nhỏ lại, thành thử ra mình sẽ cắt khoảng cạnh 5 cho đến 6 cm. Gà thường thì mình cắt cỡ 4-5 cm là vừa. Sau đó thì mình sẽ rửa lại một lần nữa cho nó hết mùi tanh và cũng không còn vụn xương, rồi để ráo. Hai mươi gram hành tím, 2 tép tỏi, 10 gram gừng. Mình sẽ bằm chung lại cho thiệt nhuyễn. Bây giờ mình sẽ đi ướp gà với hành tỏi gừng vừa bằm xong. Cho vào đây 1 muỗng canh rượu nấu ăn giúp khử mùi, đồng thời sẽ làm cho thịt gà thơm. Sau đó mình sẽ trộn đều lên và để ở đây trong vòng khoảng 5 phút cho gà nó thấm rượu, hành, gừng. Mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê muối, muỗng cà phê đầy muối, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, với lại 2 muỗng canh nước mắm, mỗi muỗng là 15 ml. Tiêu xay thì tùy thích, Bành Khuyên cho 1/4 muỗng cà phê. Mình sẽ trộn thiệt đều, chỉ ướp khoảng 10 phút. Để cho nó có màu đẹp thì mình sẽ cho thêm 1 muỗng cà phê bột ớt, với lại 2 muỗng cà phê dầu màu điều. Dầu màu điều mình lấy hạt điều mình phi ra thành dầu. Rồi bây giờ mình sẽ ướp trong vòng khoảng 40 phút, hoặc là không có thời gian thì mình ướp khoảng 20 phút là có thể đi nấu được. Để tạo hương thì thành phần Bành Khuyên để trên màn hình, mình nhìn qua để chuẩn bị. Hoặc là cũng có thể tìm thấy thành phần nguyên liệu cụ thể Bành Khuyên để bên dưới video trong phần mô tả. Hoặc mình cũng có thể theo dõi trên màn hình video theo từng công đoạn thực hiện cho dễ nè. Ở đây mình có 2 trái cà chua, khoảng 300 gram. Rau trong món này sẽ là ngò gai, quế, nhưng mà không có thì mình có thể thế bằng ngò rí. Và ở đây là nấm, mình có thể sử dụng nấm rơm hoặc là nấm đùi gà, nấm hào. Bành Khuyên cho nấm mỡ nâu. Liều lượng thì mình thích nhiều cho nhiều. Bành Khuyên lấy 400 gram nấm. Hồi xưa bên Việt Nam thì ăn với lại nấm rơm. Món này mình có thể ăn với lại rau muống bào, rau muống chẻ, bắp chuối bào, hoặc là bông súng, thèo nèo. Nói chung là những cái loại rau để mình ăn lẩu chua đó là phù hợp trong món này. Tuy nhiên ở đây không có những cái loại rau đó, thành thử Bành Khuyên sẽ cắt bắp cải nè để ăn kèm. Để tạo độ chua cho lẩu thì mình sẽ có ở đây là 35 gram me. Mình ngâm với lại 250 ml nước sôi. Mình có thể nấu với măng chua hoặc là măng luộc cũng được luôn. Bành Khuyên lấy măng luộc. Măng này mình mua ở tiệm Á Châu. Đây mình có 3 cây sả, sẽ đập dập. Xong rồi cắt khúc, thảy 6-7 cm. Hành tây trắng hoặc là hành tây tím đều được. Mình sẽ cắt mỏng.
30g hành tím mình cũng cắt mỏng ra luôn. 15g gừng mình sẽ cắt sợi. Gừng ăn rất tốt cho sức khỏe bởi vì nó giúp dễ tiêu hóa, rồi giảm cân, rồi không có bị ngộ độc thực phẩm nữa. Và bằm nhuyễn 1 muỗng cà phê. 450g măng này mình sẽ cắt ra. Mình có thể cắt lát mỏng ra cỡ giống như mình khuyên nè. Và trước khi cắt nhớ chẻ ra cho nó chảy nước ở bên trong ra, rồi mới cắt lát. Xong rồi mình rửa sạch, rồi đổ ra rổ cho ráo nước. Sau đó cho một nồi nước 2 lít, cho vô 2 muỗng cà phê muối. Rồi mình cho măng vô luộc, lúc mà nước chưa nóng, nhớ luộc mở nắp để cho cái nước độc ở trong măng nó ra hết luôn. Củ hành tây khoảng 120g, nướng trong nồi chiên không dầu 200 độ C trong vòng 10 phút, hoặc là mình cho lên chảo, mình chẻ đôi mình áp chảo cũng được. Ở đây là 400g nấm, mình sẽ lựa nấm cứng, nấu xong nó sẽ giòn. Hôm nay mình mua cái nấm này cắt ra giòn quá chừng bởi vì nó mới, nó không có bị đen. 200g thì mình cắt lát, còn 200g mình sẽ cắt cái nấm mình chẻ làm 4 hoặc là làm 3. Sau khi măng mình luộc được 15 phút, bây giờ mình sẽ đổ ra và rửa cho thiệt là sạch lại. Tiếp theo mình sẽ nấu một nồi nước để luộc bún. Đây là bún khô có kích cỡ khoảng 1,2mm. Mình có thể lấy một củ tỏi, sau đó lột rồi sẽ bằm, hoặc là lấy máy mình xay nhuyễn ra. Giống như mình khuyên ở đây. Có ớt mình cũng xay luôn. Cái này là ớt không có cay, do nhà có con nít. Xay nhuyễn giống vậy luôn. Bây giờ nồi nước cũng đã sôi, mình sẽ cho bún vô luộc. Cho vô xong là mình nhớ tắt bếp, đừng quên trộn một cái để cho nó đều. Và với kích cỡ xôi bún này thì mình khuyên luộc khoảng 7 phút. Và đậy nắp lại. 1 muỗng canh dầu ăn, mình nhớ lấy cái nồi lớn lớn. Sau đó mình cho vào đây 1 muỗng cà phê gừng bằm. Rồi 2 muỗng cà phê tỏi bằm. Phi cho nó nâu vàng thơm lên giống như vậy. Thì mình đổ hết gà để ướp vô. Xào ở lửa lớn cho săn, để cho gà nó thấm hút hết gia vị đó. Sau khi gà săn rồi thì mình sẽ cho hết nước ướp gà vô luôn. Rồi tiếp tục xào ở lửa lớn. Sau khi nhìn thấy gà săn như vậy rồi, lúc này mình sẽ cho vô trong nồi 1,5 lít nước sôi, hoặc là nước dừa tươi cũng được, lại càng ngon hơn nữa. Nêm vô đây 1 muỗng cà phê muối hạt, 25g đường phèn, hoặc là đường cát thường, nhưng mà đường phèn thì sẽ ngon hơn. Rồi đậy nắp lại, mình sẽ nấu lửa nhỏ. Lúc này thì bún nó cũng đã chín mềm rồi, mình khuyên đổ ra rổ. Sau đó mình rửa thiệt sạch bằng nước lạnh. Rồi cuối cùng mình sẽ dội qua cái nước nóng từ vòi, để cho thiệt ráo nước luôn. Để mình bắt từng lọn nhỏ như vậy nè. Vừa cho ra tô hoặc là chén. Sau khi củ hành nướng xong thì mình cho vô trong nồi luôn. Và đậy nắp tiếp tục nấu, cũng ở lửa nhỏ luôn. Cho hơi nhiều dầu ăn vô chảo để mình phi tỏi. Mình làm tỏi phi nè. Nâu vàng giòn như vậy, mình sẽ cho ra chén.
Từ cái dầu tỏi phi này mình sẽ cho vô trong chảo một muỗng canh. Sau đó mình phi ớt. Và cũng nhớ để lửa lớn luôn cho ớt nó ra màu đẹp và thơm. Mình sẽ làm cái gia vị. Cho tất cả sả vô luôn. Và đảo qua cho thơm. Và dậy mùi lên. Mình lấy hết cái nước me cho vô trong chảo nè. Cho vô đây 2 muỗng canh nước mắm. Cho 1/2 muỗng cà phê bột ngọt nếu như nhà có ăn. Còn không ăn thì mình bớt cái lượng chất mặn lại. Sau khi sôi lên rồi, mình sẽ đổ hết vô trong cái nồi lẩu. Và nhớ là luôn nấu lửa nhỏ. Rồi mình vớt mỡ, mình lấy khoảng 1 hoặc là 2 muỗng canh. Mình cho qua cái chảo nè, để mình xào măng. Xào ở lửa lớn cho măng săn lại. Quay lại nồi lẩu. Mình cho hết nấm vô. Nếu mà nhà có khách thì mình sẽ cho sau. Mình cho cà chua vô luôn nè. Rồi hành tây, hành tím, rau thơm. Cái này mà có ngò gai hoặc là rau quế đó, nó mới đúng mùi. Rồi đừng quên cho tỏi phi để cho nồi nước lẩu của mình nó thơm ngon hơn và đặc biệt hơn. Cô bác anh chị em và các bạn nhìn thấy ngon ghê chưa? Mình sẽ ăn thịt gà thì chấm với lên nước mắm chanh hoặc là nước mắm tiêu. Nồi lẩu này nóng hổi luôn, mình ăn với bún. Và thơm dữ lắm luôn á. Cô bác anh chị em và các bạn mình hôm nào nấu thử cách mình Khuyên vừa chia sẻ vừa rồi để cảm nhận được vị ngon của nước lẩu, độ mềm dai của thịt gà và vị thanh chua ngọt của nước lẩu này. Mình Khuyên mến chúc nhà mình thêm món ngon. Và nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký để nhận thông báo khi Bình Khuyên có video mới và vào xem sớm nhất. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.